Linh cữu giáo hoàng Francis được đưa tới vương cung thánh đường Thánh Peter. Sáng 23 tháng 4, Tòa Thánh Vatican đưa linh cữu giáo hoàng Francis từ nhà Thánh Marta, nơi ông qua đời, tới vương cung thánh đường Thánh Peter, nơi ông được quản trong 3 ngày để người dân đến viếng. Linh cữu đặt trên bục trung tâm, không đậy nắp, với sự bảo vệ của đội cận vệ Thụy Sĩ. Đội cận vệ Thụy Sĩ chuẩn bị đội hình tại sảnh vương cung thánh đường Thánh Peter và đảm trách việc bảo vệ linh cữu suốt thời gian tang lễ. Từ sáng sớm, hàng nghìn người dân và tín đồ đã đến quảng trường Thánh Peter, ngồi chờ ở khu vực quy định trước khi linh cữu được đưa tới. Linh cữu giáo hoàng Francis được khiêng qua đám đông ở quảng trường Thánh Peter, đi cạnh là đoàn rước gồm 8 thành viên, đội cận vệ Thụy Sĩ, các linh mục trong trang phục ca đoàn, tu sĩ và nữ tu mặc áo dòng theo sau, một số người cầm nến, tạo thành hàng dài trang nghiêm. Hàng chục nghìn người tụ hội tại Vatican để chứng kiến linh cữu giáo hoàng được đưa vào vương cung thánh đường Thánh Peter. Các hồng y mặc áo choàng đỏ đi trước linh cữu, dẫn đường vào vương cung thánh đường Thánh Peter. Linh cữu giáo hoàng Francis tại lối vào vương cung thánh đường. Giáo hoàng Francis nằm trong quan tài gỗ đơn giản, không đậy nắp, được rước 500 mét từ nhà Thánh Marta tới vương cung thánh đường Thánh Peter. Linh cữu được quàng trên bục trung tâm để người dân viếng thăm đến khi tang lễ diễn ra vào ngày 26 tháng 4. Di hài giáo hoàng được bảo quản tạm thời bằng phương pháp thanatopraxy, tiêm chất bảo quản vào hệ tuần hoàn và chăm sóc thẩm mỹ khuôn mặt, đôi tay, giúp làm chậm quá trình phân hủy trong khoảng 10 ngày. Khác với truyền thống, di hài giáo hoàng Francis vẫn nằm trong quan tài thay vì đặt trên bục cao. Trong 3 ngày tới, công chúng có thể tới ngắm nhìn và từ biệt ông lần cuối. Hồng y nhiếp chính Kevin Joseph Farrell đứng trước linh cữu giáo hoàng trong vương cung thánh đường Thánh Peter. Theo di nguyện, sau tang lễ, ông sẽ an nghỉ tại vương cung thánh đường Đức Cả ở Rome, cách Vatican khoảng 4 km. Ông sẽ là vị giáo hoàng đầu tiên trong gần một thế kỷ được an táng ngoài thành Vatican, thay vì tại vương cung thánh đường Thánh Peter như các vị tiền nhiệm.